Bây giờ tôi dẫn ba tôi tới chỗ cây cầu tạm. Tôi thích những thứ mà nó thuộc về thiên nhiên. Kìa, cây cầu tạm rất là đẹp. Nhưng mà xây cây cầu mới lên là cầu tạm sẽ dẹp luôn. Ồ, đây chăn vịt nữa nè. Wow. Xin chào anh. Anh chăn vịt lâu chưa anh? Mà có bầy vịt quá đã vậy.